Cập nhật xung đột Đông Âu, pháo binh Nga phá hủy nhà kho chứa 5 tấn đạn dược tại Kherson. Nga lập gần 300 đơn vị quân sự mới sau lệnh huy động lớn nhất trong gần 8 thập kỷ. Trong khi đó, Ukraine bắt đầu khóa huấn luyện về xe tăng chủ lực Abrams của Mỹ. Theo Ukraine, Nga triển khai đơn vị đặc biệt tới Belgorod đối phó quân chống điện Kremlin. Ở diễn biến khác, Mỹ sẵn sàng đối thoại với Nga, Trung Quốc về kiểm soát vũ khí không cần điều kiện tiên quyết. Mỹ kêu gọi Liên Hợp Quốc lên án Triều Tiên vì phóng vệ tinh. Tin nóng theo CNN, ít nhất 233 người thương vong, 900 người bị thương trong thảm kịch tàu hỏa Ấn Độ. Robot hình người dự đoán kịch bản ác mộng về mối đe dọa từ AI. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Xuân Ngọc rất vui khi gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế, những cập nhật mới nhất liên quan căng thẳng ở châu Âu cùng các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Theo TASS, pháo binh Nga vừa qua đã phá hủy một nhà kho chứa 5 tấn đạn dược của Ukraine tại một nhà máy ở Kherson. Một cuộc tấn công đã được tiến hành nhằm vào kho đạn dược của một trong những đơn vị thuộc Lữ đoàn Phòng thủ mặt đất 124 thuộc lực lượng vũ trang Ukraine, nằm trong nhà máy Silicat tại thành phố Kherson. Nhà kho này chứa 5 tấn đạn dược. Một đại diện của cơ quan khẩn cấp khu vực này thông báo tới báo giới ngày 2 tháng 6. Theo nguồn tin, những khí tài bị phá hủy là các tên lửa sử dụng cho hệ thống tên lửa phóng loạt Oscar, lựu pháo 2A65 Mista B, lựu pháo D30 cỡ nòng 122mm, đạn cối và đạn dược cho các hệ thống pháo do nước ngoài sản xuất. RT ngày 2 tháng 6 đưa tin, Nga đã thành lập gần 300 đơn vị sau lệnh động viên, một phần vào mùa thu năm ngoái. Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh, đây là đợt gọi nhập ngũ lớn nhất ở Nga kể từ năm 1945. Cụ thể, theo Phó Tổng Tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Nga, Evgeny Budditsky, hơn 300.000 người đã được huy động và hơn 280 đơn vị mới đã được thành lập. Hồi tháng 8 năm ngoái, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh động viên một phần trong bối cảnh chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow ở Ukraine kéo dài ròng rã. Vào giữa tháng 4, chủ nhân điện Kremlin đã ký thành luật sửa đổi các quy định về nghĩa vụ quân sự và động viên. Những thay đổi tạo ra một cơ sở dữ liệu kỹ thuật số vì các công dân phải thực hiện nghĩa vụ quân sự. Chính phủ đang kết hợp các cơ sở dữ liệu hiện có. Theo RT, động thái sẽ giúp theo dõi các lệnh triệu tập được gửi đến những người nhập ngũ, không chỉ bằng giấy mà còn bằng thư điện tử. Theo các quy tắc sửa đổi, người nhận lệnh nhập ngũ không thể rời Nga một khi có lệnh triệu tập. Sky News ngày 3 tháng 6 đưa tin, Mỹ đã bắt đầu huấn luyện các lực lượng Ukraine sử dụng xe tăng Abrams hiện đại, nhưng đã cảnh báo rằng các vũ khí này sẽ không tới kịp để Kiev triển khai trong chiến dịch phản công. Khoảng 200 binh sĩ Ukraine đã bắt đầu khóa huấn luyện kéo dài 12 tuần trên xe tăng tiên tiến ở Đức vào cuối tuần qua. Các binh sĩ học cách điều khiển các phương tiện, cũng như cách khai hỏa và tiến hành các hoạt động vũ trang. Hơn 200 binh sĩ đang học cách nạp nhiên liệu và bảo dưỡng xe tăng. Phát biểu tại Pháp, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, tướng Mark Milley cho biết, xe tăng rất quan trọng, cả trong phòng thủ lẫn tấn công. Ông nói, các xe tăng hiện đại và khóa huấn luyện sẽ là nền tảng cho thành công của Ukraine. Theo Sky News, Ukraine sẽ hoàn thành khóa huấn luyện trước khi Mỹ chuyển giao 31 xe tăng cho Kiev vào mùa thu. Tổng thống Volodymyr Zelensky ngày 2 tháng 6 ra lệnh kiểm tra tất cả nơi trú ẩn không kích ở Ukraine sau khi 3 người thiệt mạng trong một cuộc tấn công của Nga. Theo Reuters, 2 phụ nữ và một bé gái đã thiệt mạng do các mảnh vỡ rơi xuống sau khi nhận ra nơi trú ẩn đã đóng cửa. Ông Zelensky còn cho biết, nhà lãnh đạo đã yêu cầu các bộ trưởng kiểm tra toàn bộ các hầm tránh bom. Cảnh sát đã bắt giữ 4 người trong một cuộc điều tra về vụ việc trên, Bộ Nội vụ Ukraine tuyên bố. Theo Reuters, vụ việc đã gây ra làn sóng phản đối kịch liệt của công chúng và có thể khiến Tổng thống Zelensky phản ứng gay gắt đối với thị trưởng Kiev, Vitaly Klitschko. Nhà lãnh đạo nói thêm, người dân Kiev đã công bố thông tin về những nơi trú ẩn đã bị đóng cửa và tình trạng thiếu hụt hầm trú ẩn ở một số khu vực thủ đô. Trước đó, Tổng thống Ukraine đã chỉ trích ông Klitschko không hoàn thành tốt việc thành lập các nơi trú ẩn khẩn cấp cho người dân không có điện.
Cũng theo Tổng thống Zelensky, Ukraine không thể gia nhập NATO trong khi vẫn còn trong xung đột với Nga. Hiện các nước liên minh quân sự đang có nhiều ý kiến khác nhau về lá đơn xin gia nhập của Ukraine. Các chính phủ phương Tây cảnh giác với bất kỳ động thái nào có thể đưa NATO tiến gần hơn đến chiến tranh với Nga. Trong một cuộc họp báo ở thủ đô Ukraine với Tổng thống Estonia Ala Karis, ông Zelensky cho biết gia nhập liên minh vẫn là đảm bảo an ninh tốt nhất cho Kiev. Nhưng chúng tôi hiểu rằng chúng tôi sẽ không kéo bất kỳ nước NATO nào vào cuộc chiến. Do đó, chúng tôi biết Ukraine không thể trở thành thành viên của liên minh quân sự chừng nào cuộc chiến vẫn diễn ra. Không phải vì chúng tôi không muốn, mà vì điều đó là không thể. Reuters dẫn lời Tổng thống Zelensky cho hay. Đáp lại, Tổng thống Estonia Ala Karis khẳng định Ukraine xứng đáng có một hòa bình công bằng và lâu dài trên toàn bộ lãnh thổ được quốc tế công nhận. CNN ngày 2 tháng 6 dẫn lời Trung tâm Kháng chiến Quốc gia Ukraine thông báo, Nga đã triển khai một đơn vị lực lượng đặc biệt tới khu vực biên giới Belgorod của nước này để đối phó với dân quân. Trung tâm cho biết, biệt đội của tổ chức đặc nhiệm Senet đã đến vùng Belgorod để chống lại phong trào dân quân. Nga sợ quân du kích đến mức họ khẩn cấp ngừng mọi hoạt động của đơn vị tinh nhuệ này và thay vào đó đưa họ đến các khu định cư biên giới của vùng Belgorod. Nhiệm vụ của đơn vị này là tiến hành hoạt động chống phá hoại ở biên giới Nga. Cơ quan Ukraine nói thêm. Hiện CNN chưa thể xác minh độc lập tuyên bố này. Thông tin xuất hiện sau khi Bộ Quốc phòng Nga công bố đoạn video cho thấy lực lượng Nga tấn công các mục tiêu ở Belgorod. Theo bộ này, máy bay chiến đấu của Nga đã thực hiện 9 cuộc tấn công nhằm vào nhóm quân Ukraine và lính dự bị của kẻ thù. Đầu tuần này, Điện Kremlin cho biết họ lo ngại về tình hình ở Belgorod. Mặt khác, Sky News ngày 2 tháng 6 dẫn lời tình báo quân đội Anh nhận định Nga đã triển khai đầy đủ hỏa lực quân sự để đẩy lùi một cuộc tấn công bên trong lãnh thổ nước này. Quân đoàn tự do Nga được thành lập vào mùa xuân năm ngoái với các thành viên là người Nga, cho biết họ đã tập kích vùng Belgorod. Đây là cuộc tấn công thứ hai vào Nga của nhóm này. Bộ Quốc phòng Anh tuyên bố, dù Nga đã đẩy lùi lực lượng trên nhanh hơn so với cuộc tấn công vào tháng trước, nhưng Nga buộc phải sử dụng vũ khí hạng nặng, dang mỏng lực lượng hơn dự kiến, giữa lúc Ukraine có thể tiến hành phản công bất cứ lúc nào. Bộ Quốc phòng Anh nhận định, Nga đã triển khai đầy đủ các loại hỏa lực quân sự trên lãnh thổ của mình. Các chỉ huy Nga hiện đang đối mặt với tình thế tiến thoái lưỡng nan, rằng họ nên tăng cường phòng thủ ở các khu vực biên giới Nga hay củng cố các phòng tuyến ở các khu vực mà Moscow kiểm soát ở Ukraine. Điện Kremlin ngày 2 tháng 6 thông báo họ ghi nhận ngày càng nhiều cuộc thảo luận về hòa bình ở Ukraine, nhưng các cuộc đối thoại này không thể hiện ý chính trị để cân nhắc đến những lo ngại của Nga. Theo Điện Kremlin, việc Ukraine gia nhập NATO gây ra nhiều vấn đề trong các năm tới. Khi được hỏi về kế hoạch gia nhập NATO của Ukraine, phát ngôn viên Điện Kremlin ông Dmitry Peskov tuyên bố, chúng tôi rất tiếc khi phải nói rằng động thái của Kiev cho thấy Ukraine không sẵn sàng, không có khả năng để giải quyết các vấn đề hiện có trên bàn đàm phán. Nga sẽ đảm bảo lợi ích và an ninh quốc gia. Điều này sẽ không có việc NATO mở rộng và liên minh này tiếp cận gần biên giới của chúng tôi, vị quan chức Nga nói thêm. Trong hội nghị thượng đỉnh ở Bucharest năm 2008, các nhà lãnh đạo NATO đã đồng ý rằng một ngày nào đó, Ukraine và Georgia sẽ trở thành thành viên của liên minh quân sự. Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa có bước đi hoặc mốc thời gian cụ thể được công bố nhằm đưa Ukraine đến gần hơn với NATO. Điện Kremlin từ lâu đã coi việc NATO đồng tiến là bằng chứng cho thấy sự thù địch của phương Tây đối với Nga. Moscow khẳng định đó là lý do chính khiến Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào tháng 2 năm ngoái. NATO hiện có 31 quốc gia thành viên sau khi Phần Lan gia nhập vào năm nay. Liên minh khẳng định tổ chức này chỉ mang tính chất phòng thủ và không gây ra mối đe dọa nào đối với Nga. TASS dẫn lời cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan ngày 2 tháng 6 tuyên bố Mỹ sẵn sàng tiến hành đối thoại về kiểm soát vũ khí với Nga và Trung Quốc, mà không cần điều kiện tiên quyết. Tuyên bố được ông đưa ra trong một cuộc họp thường niên của Hiệp hội Kiểm soát Vũ khí. Tuy nhiên, vị quan chức lưu ý, điều đó không có nghĩa là các cường quốc hạt nhân không có trách nhiệm giải trình. Đối với hành động liều lĩnh, chúng tôi vẫn sẽ buộc đối thủ phải chịu trách nhiệm về việc tuân thủ các thỏa thuận hạt nhân. Ở diễn biến liên quan, Đại sứ quán Nga tại Mỹ ngày 1 tháng 6 thông báo các biện pháp trả đũa của Washington liên quan đến hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START sẽ không thay đổi quan điểm của Moscow. Tuyên bố đưa ra sau khi Mỹ thông báo ngừng cung cấp cho Nga một số thông báo cần thiết, bao gồm cập nhật về vị trí, tên lửa và bệ phóng. Sputnik dẫn thông báo của Đại sứ quán Nga cho biết, chúng tôi đã lưu ý về các biện pháp đáp trả của Mỹ liên quan đến hiệp ước New START. Tuy nhiên, những biện pháp này sẽ không ảnh hưởng đến lập trường của Nga. Theo các nhà ngoại giao Nga, chỉ có một con đường duy nhất để nối lại hiệp ước,
đó là Washington từ bỏ đường lối thù địch và ý định khiến Nga thất bại chiến lược. Đại sứ quán nói thêm, tuyên bố của Bộ Ngoại giao Mỹ rằng Nga vi phạm hiệp ước không liên quan đến nguyên nhân thực sự của cuộc khủng hoảng xoay quanh hiệp ước New START. Trước đó, Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo sẽ ngừng thông báo cho Nga về tình trạng hoặc vị trí tên lửa bị phóng theo yêu cầu của hiệp ước New START. Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Mỹ lưu ý các biện pháp có thể đảo ngược và đáp ứng các yêu cầu pháp lý. Hồi tháng 2, Moscow tuyên bố ngừng tham gia hiệp ước New START được Nga và Mỹ ký kết năm 2010. Hiệp ước giới hạn số lượng đầu đạn hạt nhân chiến lược mà các nước có thể triển khai. Reuters đưa tin, ngày 2 tháng 6, Mỹ đã kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án Triều Tiên vì nỗ lực phóng vệ tinh trong tuần này và thúc giục Bình Nhưỡng không tiến hành thêm các vụ phóng khác. Ông Robert Wood, Phó Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, đã đưa ra lời kêu gọi trên tại một cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc do Washington và các đồng minh triệu tập. Mục đích của cuộc gặp nhằm thảo luận về vụ phóng vệ tinh thất bại của Triều Tiên trong tuần này. Sau vụ phóng, em gái nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho biết vệ tinh do thám quân sự của Bình Nhưỡng sẽ sớm đi vào quỹ đạo và quốc gia này sẽ tập trung vào công tác giám sát quân sự trong thời gian tới. Theo tuyên bố được hãng truyền thông KCNA đăng tải ngày 1 tháng 6, bà Kim Jong-un cho biết Triều Tiên sẵn sàng hành động để bảo vệ chủ quyền và lợi ích lãnh thổ. Em gái chủ tịch Kim Jong-un cũng cho rằng những lời chỉ trích về vụ phóng vệ tinh của Triều Tiên là tự mâu thuẫn vì Mỹ và các quốc gia khác đã phóng hàng nghìn phương tiện lên không gian. Được biết, những phát ngôn của bà Kim Yo Jong được nêu ra sau thất bại của một vụ phóng vệ tinh của Triều Tiên trong ngày 31 tháng 5. Vụ phóng dường như diễn ra vội vàng và có thể cần ít nhất vài tuần để khắc phục sự cố tên lửa. Một nhà lập pháp Hàn Quốc dẫn thông tin từ cơ quan tình báo quốc gia này cho biết. Trong một lần thừa nhận thất bại hiếm hoi của Triều Tiên, KCNA đưa tin một tên lửa mang theo vệ tinh trinh sát quân sự có tên Maligyo-1 đã rơi xuống biển sau một sự cố xảy ra. KCNA cũng công bố những hình ảnh cho thấy tên lửa Cholima-1 đã được sử dụng trong vụ phóng vệ tinh lần này. Các quốc gia bao gồm Hàn Quốc, Nhật Bản và Hoa Kỳ đồng loạt lên tiếng chỉ trích Triều Tiên sau vụ phóng vệ tinh. Trong khi đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho rằng bất kỳ vụ phóng nào của Bình Nhưỡng sử dụng công nghệ tên lửa đạn đạo đều vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an. Theo Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Joe Biden có thể ký thành luật thỏa thuận về trần nợ công sớm nhất trong ngày 3 tháng 6. Người phát ngôn Karine Jean-Pierre tuyên bố, việc ký kết sẽ diễn ra sau khi Quốc hội Mỹ hoàn thiện dự luật. Ngày 1 tháng 6, Thượng viện Mỹ đã thông qua dự luật về trần nợ công, với tên gọi chính thức là Đạo luật trách nhiệm tài khóa. Dự luật này được xây dựng trên cơ sở thỏa thuận giữa Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy nhằm giúp Mỹ thoát cảnh vỡ nợ. Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 1 tháng 6 kêu gọi Hoa Kỳ nên ngừng mọi hình thức trao đổi chính thức với đảo Đài Loan dưới chiêu bài thương mại. Cụ thể, trả lời các câu hỏi liên quan đến Đài Loan và kế hoạch thỏa thuận thương mại đầu tiên của Hoa Kỳ với hòn đảo này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh cho biết Bắc Kinh đã thể hiện rõ lập trường với phía Washington. Bà Mao nói, việc chính quyền Đảng Dân Chủ Tiến bộ Đài Loan thông đồng với Hoa Kỳ để ủng hộ ly khai, ngụy trang dưới chiêu bài hợp tác kinh tế và thương mại chắc chắn sẽ nhận lấy thất bại. Đảo Đài Loan và Hoa Kỳ ký thỏa thuận đầu tiên trong khuôn khổ đàm phán thương mại mới vào ngày 1 tháng 6. Theo Reuters, dẫn thông báo từ giới chức ở Washington và Đài Bắc, Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một phần lãnh thổ và phản đối bất kỳ nước nào trao đổi chính thức với hòn đảo. Một đoàn xe chở binh sĩ Ba Lan thuộc lực lượng giữ gìn hòa bình do NATO dẫn đầu ở Kosovo, viết tắt KFOR, ngày 2 tháng 6, đã đến Sefkan. Họ sẽ tham gia bảo vệ các tòa nhà chính quyền ở thị trấn miền Bắc Kosovo này. Sefkan vừa chứng kiến các cuộc đụng độ dữ dội nhất giữa quân đội NATO và người biểu tình ở Serbia trong thời gian gần đây. Bạo lực đã bùng phát hôm 29 tháng 5 khi chính quyền Kosovo điều động cảnh sát đặc biệt đưa các thị trưởng gốc Albania vào văn phòng. Các thị trưởng này được bầu với tỷ lệ cử tri chỉ có 3,5% sau khi người Serbia tẩy chay các cuộc bỏ phiếu ở địa phương và chỉ công nhận Belgrade là thủ đô của họ. Các cuộc biểu tình trên đường phố nhanh chóng xuất hiện bạo lực, khiến 30 quân nhân KFOR và 52 người biểu tình Serbia bị thương. Sự việc khiến NATO quyết định triển khai thêm 700 lính giữ gìn hòa bình tới Kosovo đối phó với cuộc khủng hoảng. Ông Luzim Hetimi, một thị trưởng người Albania ở thị trấn Lebosavik, đã đến văn phòng làm việc vào ngày 29 tháng 5, trong khi các quân nhân NATO dựng hàng rào thép gai để bảo vệ tòa thị chính. Hai thị trưởng khác đang làm việc từ xa. Lãnh đạo hành pháp Kosovo, ông Albin Kurti, hôm 1 tháng 6, nó sẽ không từ bỏ quyết định bổ nhiệm các thị trưởng gốc Albania ở các khu vực có đa số dân là người Serbia. Mỹ, châu Âu đã chỉ trích Kosovo và kêu gọi các bên kiềm chế leo thang căng thẳng.
Truyền thông Ấn Độ ngày 2 tháng 6 đưa tin hàng trăm người thương vong khi hai đoàn tàu chở khách va chạm ở bang Odisha, miền đông nước này. Theo cập nhật của đài CNN, tính đến sáng 7 tháng 6, ít nhất 233 người tử vong và 900 người bị thương. Các quan chức đường sắt thông báo tàu Coromandel Express chạy từ thành phố Kolkata đến thành phố Chennai đã va chạm với một đoàn tàu chở khách khác, Howrah Superfast Express. Theo đó, tàu Howrah Superfast Express đã trật bánh và vướng vào Coromandel Express. Truyền thông trước đó đưa tin tàu Coromandel Express đã va chạm với một đoàn tàu chở hàng. Theo Reuters, số trường hợp thương vong dự kiến sẽ tăng lên. Hiện những người bị thương đã được chuyển đến bệnh viện. Các đội cứu hộ đường sắt từ Kharagpur và từ các nhà ga lân cận khác đã có mặt tại hiện trường. Hàng nghìn người đã biểu tình hôm 1 tháng 6 ở thị trấn Immokalee, bang Florida, Mỹ, phản đối về đạo luật nhập cư vừa được thống đốc Ron DeSantis thông qua. Đạo luật có tiêu đề SB 1718 đưa ra các biện pháp nghiêm ngặt hơn nhằm chống buôn người, đồng thời xử lý nghiêm người nhập cư bất hợp pháp và hạn chế nhập cư nói chung. Đạo luật gồm các quy tắc như bất kỳ chủ lao động nào có trên 25 nhân viên sẽ phải sử dụng hệ thống e-Verify để theo dõi tài liệu của nhân công nhập cư và các bệnh viện sẽ phải báo cáo tình trạng nhập cư của bệnh nhân. Maria Orozco, một sinh viên và công nhân nhập cư, đã tham gia biểu tình ở Immokalee. Anh nói, tôi đến đất nước này chỉ để làm việc, nhưng họ không cho tôi quyền cơ bản đó. Một người biểu tình khác, làm việc trong lĩnh vực nông nghiệp, muốn nói với ông DeSantis rằng, chúng tôi là những người trung thực, chúng tôi chỉ đơn giản là đến Mỹ làm việc, để đưa bản thân và gia đình tiến lên phía trước. Immokalee là một cộng đồng nhập cư sôi động và đóng góp mạnh mẽ về nông nghiệp ở bang Florida. Từ lâu, những người nhập cư đã là một phần không thể thiếu của thị trấn. Họ đóng góp đáng kể vào tăng trưởng kinh tế và ngành nông nghiệp ở Florida. Cuộc biểu tình ở địa phương này mang tính biểu tượng, thể hiện sự bất bình sâu sắc với luật được thống đốc DeSantis ký ban hành ngày 10 tháng 5. Nó sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7. Mô hình ngôn ngữ lớn dạng trí tuệ nhân tạo nền tảng của ChatGPT đã được tích hợp vào một robot hình người do công ty Engineer Arts của Anh phát triển. Với phương thức này, robot hình người Amica có khả năng đặt câu hỏi và trả lời như con người. Theo Reuters, bên cạnh khả năng giao tiếp, nhờ kết hợp với những mô phỏng hoạt hình hàng đầu, sự gần gũi cũng là điều mà mọi người có thể cảm nhận khi tiếp xúc với robot Amica ngoài đời thực. Khi được hỏi về mối đe dọa từ trí tuệ nhân tạo, robot Amica có thể tự trả lời trong một hội nghị quốc tế về robotics và tự động hóa tại London. Mọi người nên nhận thức được những rủi ro tiềm ẩn liên quan đến AI và người máy. Tuy nhiên, điều quan trọng cần nhớ là những công nghệ này cũng có thể tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống nếu được sử dụng một cách có trách nhiệm. Robot Amica lên tiếng cho biết, Amica cũng được yêu cầu mô tả kịch bản ác mộng nhất về mối tương tác giữa con người và AI. Kịch bản ác mộng nhất có thể tưởng tượng ra là một thế giới mà người máy trở nên mạnh mẽ đến mức có thể kiểm soát hoặc thao túng vào con người không hề hay biết. Điều này có thể dẫn đến quyền cá nhân không còn được tôn trọng và tạo nên một xã hội áp lực. Robot Amica như dự đoán. Ông Will Jackson, người tạo ra robot Amica cho biết, phiên bản dành cho máy tính đĩa bàn, bao gồm phần đầu và phần thân trên, có trị giá khoảng $100.000. Nếu tính kèm theo các bộ phận toàn thân, robot Amica có giá cao hơn gấp 4 lần, tùy thuộc vào các tính năng muốn bổ sung. Ông Will Jackson cho biết, bộ phận đầu chứa hàng chục bộ truyền động chịu trách nhiệm điều khiển nét mặt của Amica, tạo cho robot những phản ứng giống con người như chau mày, mỉm cười và chớp mắt. Hiện tại công ty đang tập trung phát triển tay vào chân của Amica, hướng đến một phiên bản hoàn thiện trong việc đi bộ, nắm bắt và điều khiển các đồ vật. Mặc dù phải thừa nhận quá trình hoàn thiện cần vài năm nữa, nhưng ông Jackson cho biết mục đích cuối cùng là tạo ra một robot có khả năng hòa nhập với xã hội loài người. Ông nói, đối với robot hình người, khả năng tương tác xã hội là hoạt động quan trọng nhất. Nếu có thể tương tác, tất cả những robot cần làm là quan sát và phản ánh lại các hành vi một cách tự nhiên. Vào năm 2019, sau khi quần chúng Sudan nổi dậy chống lại nhà độc tài Omar al-Bashir, hoạt động nghệ thuật tại quốc gia này được kỳ vọng sẽ có sự thay đổi. Tuy nhiên, 4 năm sau, chiến tranh lại khiến cho những hy vọng của các nghệ sĩ Sudan ngày càng trở nên xa vời. Reuters ngày 1 tháng 6 cho hay, hòa vào dòng người di tản, họa sĩ Salah Abdehey đã đến Ai Cập cùng vợ và 2 con, bỏ lại 3 người con trai không đủ giấy thông hành để nhập cảnh vào quốc gia láng giềng. Những gì họa sĩ Salah Abdehey bỏ lại không chỉ có 3 người con trai. Khi rời khỏi Sudan, anh chỉ mang theo được một số tác phẩm có thể cuộn lại để đem đến Cairo. Tất cả các bức tranh lớn hơn giờ đã bị lạc mất. Chúng tôi lo ngại sẽ mất hết các di sản văn hóa, nghệ thuật, âm nhạc và mọi thứ. Chiến tranh có thể phá hủy tất cả, ông Salah Abdehey chia sẻ.
Theo Reuters, khi Sudan được cai trị, dưới thời nhà độc tài Omar al-Bashir, các hoạt động văn hóa của quốc gia này bị kiểm soát chặt chẽ. Khi nhà độc tài bị lật đổ vào năm 2019, đã có một phong trào bùng nổ về văn hóa, bao gồm tranh tường đường phố và âm nhạc hiện đại. Raheem Sadat, 28 tuổi, người đồng sáng lập Downtown Gallery ở thủ đô Khartoum cho biết trước đây, những người làm nghệ thuật luôn bị đàn áp. Một việc đã thay đổi từ năm 2019. Hoạt động nghệ thuật thực sự bùng nổ và nhận được nhiều sự quan tâm. Giờ đây, tất cả mọi hoạt động đều phải ngừng lại. Vừa qua, cơ sở Downtown Gallery của Sadat cũng chỉ huy động được hơn 8.500 đô la trong mục tiêu 30.000 đô la để hỗ trợ tài chính cho các nghệ sĩ trong chiến tranh. Chia sẻ với Reuters, Frem Angeli, một họa sĩ có xưởng vẽ ở khu vực Khartoum 2 cho biết, cô phải bỏ lại tất cả các tác phẩm, ngoại trừ một bức phác thảo nhỏ mà cô luôn mang theo trong túi. Nếu bạn hỏi tôi về ước mơ trước ngày 15 tháng 4, tôi sẽ cho bạn một câu trả lời hoàn toàn khác. Vào lúc này, ước mơ của tôi chỉ là chiến tranh kết thúc và đất nước hòa bình. Sau đó, những người nghệ sĩ mới có thể nghĩ đến những tác phẩm nghệ thuật của mình. Angeli nói với một nụ cười cay đắng. Theo dữ liệu từ Bộ Thương mại Trung Quốc, hoạt động giao thương trong ngành dịch vụ của quốc gia này tăng trưởng mạnh trong giai đoạn từ tháng 1 đến tháng 4. Với tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt gần 293 tỷ đô la, cao hơn 9,1% so với cùng kỳ năm trước. Kênh CCTV ngày 1 tháng 6 cho hay, theo thống kê 4 tháng đầu năm, hoạt động dịch vụ thâm dụng tri thức của Trung Quốc có tỷ trọng tăng trưởng nhanh nhất, cao hơn 13,1% so với cùng kỳ năm trước, chiếm gần 44% tổng kim ngạch xuất nhập khẩu dịch vụ. Cụ thể, dịch vụ bảo hiểm có tốc độ tăng trưởng tốt nhất với giá trị cao hơn gấp gần 3 so với năm trước. Trong khi đó, dịch vụ văn hóa và giải trí cá nhân tăng trưởng 54% so với năm 2022. Ngoài ra, dịch vụ du lịch của Trung Quốc cũng có dấu hiệu phục hồi rõ rệt. Trong 4 tháng qua, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu dịch vụ du lịch có giá trị cao hơn 63% so với cùng kỳ năm 2022. Được biết, theo báo cáo công bố đầu tháng 5, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự báo Trung Quốc sẽ tăng trưởng 5,2% trong năm nay. Tuy nhiên, các chuyên gia chỉ ra rằng tốc độ phục hồi không đồng đều trên các lĩnh vực là vấn đề mà nền kinh tế quốc gia tỷ dân cần khắc phục. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thời sự quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.